Chào mừng tất cả các bạn và các em học sinh đang đến với kênh YouTube Dạy học Thành Nhân. Cảm ơn tất cả các bạn và các em học sinh đã quan tâm theo dõi ủng hộ kênh YouTube của mình nha. Các em học sinh lớp 10 thân mến, hôm nay chúng ta sẽ học tiếp phần tập hợp bài số 2 tập hợp trong sách toán cánh diều lớp 10. Chúng ta đã đi được phần đầu, bây giờ ta qua phần thứ hai, tiết thứ hai là các tập hợp số. Các tập hợp số đã học, ta biết số n là số tự nhiên. Số tự nhiên là 0, 1, 2, 3, 4, 5 vân vân. Z là số nguyên, là cũng là số tự nhiên nhưng mà cả bằng âm phần dương. Q là số hữu tỷ, là phân số. R là số thực. Ta có mối quan hệ là n con Z rồi lại con Q rồi con R. Như vậy R là tập hợp số thực, là để có số nào thì gọi là số R. Số nào trên đời trên này, trên thế gian này cũng là số R, số thực đấy. Một số tập con thường dùng của tập hợp số thực. Cho A và B là hai số thực, A nhỏ hơn B. Ta có tập hợp R số thực nè. Số thực là bất cứ số nào, là nó đi từ trừ vô cùng đến cộng vô cùng, và nó chiếm trọn trên trục số. Chưa? Nó chiếm trọn lấp đầy trên trục số này luôn. Trên trục số có số nào thì đều là gọi là số thực hết. Đây ta có hai cái móc vuông này được gọi là đoạn AB, có nghĩa là x lớn bằng A, nhỏ bằng B. X thuộc số thực. Đây gọi là khoảng AB, hai cái móc tròn này là khoảng, có nghĩa là lớn hơn A và nhỏ hơn B, không bằng A, không bằng B. Nằm trong khoảng AB là khác A khác B. Đây là khoảng A cho đến vô cùng, cộng vô cùng. Đây là khoảng trừ vô cùng cho đến B. Đến đây là cộng vô cùng ở A. Đây là trừ vô cùng đến B. Đây là lớn hơn bằng A, nhỏ hơn B, thì người ta gọi là nửa khoảng. Bằng thì có dấu móc vuông, mà nhỏ hơn thì cái dấu móc tròn, ngoặc tròn. Đây cũng nửa khoảng AB. Đây là x nhỏ hơn bằng B, lớn hơn A. Đây là x lớn hơn bằng A. Đây cũng là nửa khoảng hết. Toàn bộ là nửa khoảng hết. Nửa khoảng với khoảng. Đến vô cùng thì người ta gọi là khoảng nha, mà không đến vô cùng thì gọi là nửa khoảng. Nửa khoảng là nó có móc tròn, khoảng là nó có móc nửa khoảng. Nửa khoảng. Khoảng là cái móc tròn hay chưa, nửa khoảng có móc vuông. Đây là đoạn nè, hai móc vuông là đoạn nè, hai móc tròn là khoảng nè. Một móc tròn và một vô cùng cũng là khoảng nè. Một trừ vô cùng, một móc tròn cũng là khoảng nè. Một góc vuông, một móc nhọn là móc tròn là nửa khoảng nè. Nửa khoảng. Đây cũng là nửa khoảng, nửa khoảng. Ký hiệu này người ta gọi đọc là âm vô cực, ký hiệu này đọc là dương vô cực. A và B được gọi là đầu mút của các đoạn khoảng, nửa khoảng. Như vậy A và B này gọi là cái điểm mút, đúng không? Ta có thể biểu diễn tập hợp trên trục số bằng cách tô màu phần thuộc tập đó. Chẳng hạn đoạn AB đây, ta có thể biểu diễn phần tô màu đỏ, thì ta chỉ lấy trong cái phần tô màu đỏ này thôi, còn ở ngoài này là không phải của nó. Ví dụ chính, cho hai tập hợp A x thuộc R mà x lớn hơn bằng 3, nhỏ hơn bằng 1. B là bằng x thuộc R, sao cho x cộng 1 lớn hơn 0. Hãy đọc tên
ký hiệu và biểu diễn mỗi tập hợp đã cho trên trục số. Đọc tên đây là màu gì của em? Hai cái dấu bằng hai đầu nè, đây là đoạn. Thấy chưa? Đoạn trừ 31. Đây mình đọc là đoạn trừ 31 thì mình có thể viết như thế này em. Mình viết như thế này, trừ 3 chấm phẩy 1. Biểu diễn trên trục số là như thế này. Số 0 đây. Trừ 3 đây. 1 đây. Mình đóng góc vuông đây. Và phía này mình bỏ đi. Đó. Còn đây chính là x sẽ lớn hơn trừ 1. X lớn hơn trừ 1 thì mình ký hiệu sao? Mình ghi ký hiệu là B nè. Không có dấu bằng nên cái này là đi từ trừ 1 đến cộng cuối cùng. Đây gọi là một khoảng. Và mình biểu diễn trên trục số sẽ là gì? Số 0 này, số trừ 1 này. Và đây nó không bằng nè. Cho nên mình ngoắt tròn, mình gạch bỏ sau này đi. Đó. Bây giờ Hà nói là hãy xác định tập hợp A giao B. Có giao không? A giao B thì mình thấy nè. Mình vẽ cái này ra. Không nè, 1 nè. Trừ 1, trừ 2, trừ 3. Bên đây thì đi từ trừ 1 là đi từ đây. Như vậy giao là phải đi từ đây cho đến đây không? Như vậy A giao B nè. A giao B là từ đây cho đến đây. Là bằng trừ 1 dấu tròn cho đến số 1 nên là ngoặc nhọn. Ngoặc vuông. Đó. Rồi A hợp B. A hợp B là lấy hết luôn, là lấy từ đây nè tới đây nè, rồi chạy từ đây nè, như vậy từ đây là trừ 3 đến cộng vô cùng. Đây ngoặc nhọn, ngoặc vuông. Đó. Trừ 3 đến cộng vô cùng. Vậy A trừ B. A trừ B là thuộc A nhưng mà không thuộc B. Vậy từ trừ 3. Thuộc A là số trừ 1 nên vẫn thuộc A. Như vậy đến trừ 1. Đó. Phần bù của B trên cái R. B là cái này. Như vậy phần bù của nó là đi từ trừ vô cùng đến số trừ 1 này. Bên này không có số trừ 1 thì bên này mình phải lấy số trừ 1. Đó, nếu các em mà làm đúng được cái này là hiểu bài nè. Bên này người ta có làm rồi. Nè, A vô B là từ trừ 1 đến 1. 1 đến 1. A hợp B là trừ 3 đến cộng vô cùng. A trừ B là bằng từ trừ 3 cho đến trừ 1. Và phần bù của B trên R là trừ vô cùng đến trừ 1. Rồi. Như vậy ta xong phần lý thuyết bài tập hợp. Bây giờ ta sang bằng bài tập. Phần bài tập. Bài 1. Cho tập hợp X là A, B, C viết tất cả các tập con của tập hợp X. Tập thứ nhất là tập rỗng nè. Thứ hai là tập mà có một phần tử là tập A, B, C. Có hai phần tử là tập gì? A, B. Rồi A, C. Rồi
B, C. Có 3 phần tử là A, B, C. Đó. Như vậy gồm có 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 8 tập hợp con. Qua bài số 2. Các thấy tập 25 nè các em. 25 là như thế nào nè? 25 nè. 0 nè, 1 nè, 2, 3, 4, 5. 25 này á là nó như thế này. Rồi tập 2. Tập 25. Như vậy 25 này là con của 25 ở trên, bởi vì 25 ở trên là lấy luôn số 2 và lấy luôn số 5. Còn ở dưới là không có lấy. Rồi. Tập này là tập 25. 25 này là lấy luôn số 2 và không lấy số 5. Như vậy tập 25 này là con của 25 này. Bởi vì con này lấy luôn số 2 mà này không có số 2. Mà này là con của này. Đó, thấy không? Rồi. Tập 15. 15 thì là 1 là nó nằm chỗ này. 5 nằm đây. Như vậy tất cả đều là con của 15 hết. Thấy không? Bởi vì 15 này là lớn nhất. Như vậy mình kết luận là gì đây? Mình kết luận là thằng 25 mà tròn là nhỏ nhất. 25 tròn là nhỏ nhất nha, 25 tròn này nè. 25 tròn là nhỏ nhất đó. 25 tròn này. Hai năm tròn con của thằng 25 có một cái ngoặc vuông và con của 25 mà có hai cái dấu ngoặc vuông, rồi là con thằng 5. Đó. Như vậy đó là xong cái bài số 2. Ta sang bài số 3. Xác định các tập hợp sau và biểu diễn chúng trên trục số. Như vậy tôi thấy A là trừ 37, khoảng đoạn đoạn 37 này, trừ 37. Trừ 3. Ở đây. Giao với người nào? Giao với lại 25. Hai đâu? Hai đây. 2, 3, 4, 5 đây. 25 là đây có cái dấu tròn. Như vậy giao là cái phần chung thôi. Phần chung là phần trong đây, như vậy là bằng là 25. Như vậy giao của nó sẽ là ra này. Đó. Đây chính là tập hợp mấy
trừ 37 giao với 25, giao với khoảng 25 đó. Tiếp tục, bây giờ thầy làm trên một trục số cho nhanh nha. Trừ vô cùng đến 0 hợp với trừ 1, trừ vô cùng cho đến 0 nè, rồi hợp với trừ 1 cho đến 2. Thì như vậy nó chạy tới đây, bỏ phần này đi. Đó, đây là câu B nè, trừ vô cùng đến hợp câu C. R trừ đi trừ vô cùng đến 3, tức là đoạn cả trục số này, trừ cho R trừ vô cùng đến 3, trừ vô cùng đến 3 là đến đây, là còn lại cái gì? Còn lại số 3 nha. Như vậy con số 3 bên này nè. Đó, vậy bỏ này đi. Rồi câu D là trừ 3 đến 2, trừ cho 1 đến 3. Trừ 3 đến 2. Rồi trừ cho 1 cho đến 3. Ba đến 2 chỗ này ngay em. Sai rồi. 3 đến 2, trừ 3 đến 2 là đến đây. 1 cho đến 3. 1 đây, đến 3 đây. Thì trừ là bỏ phần này đi. Như vậy nó phải còn lại là cái gì? Còn lại từ trừ 3 cho đến 1. Còn lại nè, trừ 3 cho đến 1. Bên đây dấu tròn, bên đây ngoặc tròn. Đó. Rồi các em. Rồi. Đó là bài số 3. Bây giờ mình qua bài số 4. Gọi A là tập nghiệm của phương trình x bình cộng x trừ 2. Như vậy nghiệm của phương trình x bình cộng x trừ 2 là có nghiệm là mấy? A cộng B cộng C bằng 0, nên có nghiệm bằng 1, có nghiệm C trên A. Này có nghiệm là x bằng 1 và x bằng trừ 2. B là nghiệm của phương trình này, là nghiệm của nó là mấy? Là 3/2 và trừ 2. Như vậy tìm A giao B. Như vậy A giao B
là bằng gì? A vô B là cái phần chung này nè, là bằng -2. Đúng không? Rồi, mình qua tiếp tục. Qua bài số 5. D là bằng E giao G. Biết E và G lần lượt là tập nghiệm của hai bất phương trình sau. Như vậy bất phương trình này là x sẽ lớn hơn bằng -3/2. Còn cái này là x nhỏ bằng 5. Nên là x lớn bằng -3/2 nè. -3/2 nè. Lớn hơn bằng cái ngót vuông. Đó. Còn cái này là chuyển cái trừ x này qua đây là 5 lớn bằng trừ x, tức là x nhỏ bằng 5. X nhỏ bằng 5 là x nhỏ bằng 5 đó rồi. Mà mình lấy bỏ phần này đi. Rồi như vậy E giao G là đâu? Đây là E nè. Giao là cái phần chung này. Phần chung là từ mấy? Phải -3/2 đến 5 không? Từ đến 5 không? Như vậy giao của nó là bằng E giao G là bằng cái đoạn -3/2 đến 5. Đó. Thì ghi lại nè. E giao G là bằng -3/2 đến 5. Hai cái móc chung luôn. Rồi. Câu đó là câu A. Câu B. X lớn bằng -2. Lớn hơn -2. -2 đây. X lớn hơn -2 là bên đây. Và tròn bỏ này đi. Đây là x nhỏ hơn 9/2. 9/2 đây. Nhỏ hơn 9/2. Như vậy phần giao của nó là cái gì? Giao của nó là từ đây đây nè. Rồi cái này E giao G sẽ bằng giao bằng này -2 -2 đến 9/2 là xong. Rồi mình qua câu số 6. Câu số 6 gọi A là tập nghiệm của đa thức Bx. Viết tập hợp các số thực x cho biểu thức 1/Bx xác định. 1/Bx xác định khi nào? Xác định khi là Bx nè là khác 0. Bx khác 0 thì x nó phải là không thuộc A. Như vậy B sẽ bằng nè. B là tập hợp nè. Các số thực x thuộc R. Và sao cho là x không thuộc A. Như vậy nó sẽ tập hợp B này sẽ bằng R trừ đi A. Trừ đi cái tập hợp A đó đi. Đây là bài số 6. Ta qua bài số 7. Lớp 10B có 28 học sinh tham gia câu lạc bộ thể thao và 19 học sinh tham gia câu lạc bộ âm nhạc. Biết rằng có 10 học sinh tham gia cả hai câu lạc bộ trên.
Có bao nhiêu học sinh của lớp 10B tham gia câu lạc bộ thể thao và không tham gia câu lạc bộ âm nhạc? Như vậy mình thấy nè, có 10 học sinh tham gia cả hai câu lạc bộ trên. Tức là trong này chỉ có là 18 học sinh tham gia câu lạc bộ thể thao, còn 10 học sinh là tham gia cả hai câu lạc bộ. Bên là 9 học sinh tham gia câu lạc bộ âm nhạc. Như vậy cái câu này mình trả lời là bởi vì trong này có 10 học sinh tham gia cả hai là câu lạc bộ trên nè, thì người ta nói là có bao nhiêu học sinh lớp 10B tham gia câu lạc bộ thể thao và không tham gia câu lạc bộ âm nhạc, thì phải loại luôn 10 anh này ra, cho nên chỗ này là 28 bằng 18 học sinh. Rồi câu B, có bao nhiêu học sinh lớp 10B tham gia ít nhất một trong hai câu lạc bộ trên? Như vậy câu này là mình lấy 28 cộng cho 19 nha, 28 rồi cho trừ ra 10 cái anh mà tham gia cả hai câu lạc bộ nè, là bằng trừ đi 10. Đây là 47 trừ 10 là bằng 37 học sinh. Rồi qua câu C, biết lớp 10B có 40 học sinh, có bao nhiêu học sinh không tham gia câu lạc bộ thể thao? Có bao nhiêu học sinh không tham gia cả hai câu lạc bộ? Có bao nhiêu học sinh không tham gia câu lạc bộ thể thao? Thì lớp này có 40 học sinh mà 80 học sinh tham gia rồi. Thì số học sinh không tham gia câu lạc bộ thể thao là, cái này mình sẽ lấy bao nhiêu? Mình lấy 40 trừ 28 là bằng 12. Rồi có bao nhiêu học sinh không tham gia cả hai câu lạc bộ? Thì mình có 40 học sinh, mà trong khi đó mình đã có 37 học sinh tham gia rồi nè. Như vậy có bao nhiêu học sinh không tham gia câu lạc bộ? Thì mình lấy 40 trừ đi 37 bằng 3 học sinh. Rồi tao qua bài số 8. Một nhóm học sinh, nhóm có 12 học sinh chuẩn bị cho hội diễn văn nghệ. Trong danh sách đăng ký tham gia tiết mục múa và tiết mục hát của nhóm đó có 5 học sinh tham gia tiết mục múa, 3 học sinh tham gia cả hai tiết mục. Hỏi có bao nhiêu học sinh trong nhóm tham gia tiết mục hát? Biết có 4 học sinh của nhóm không tham gia tiết mục nào. Trong nhóm là có 12 học sinh, mà trong đó có 4 học sinh là không tham gia tiết mục nào. Như vậy mình lấy 12 mình trừ đi 4 là ra số học sinh tham gia cả hai tiết mục. Số học sinh nè tham gia cả hai tiết mục là 12 trừ đi 4 bằng 8 học sinh. Nhưng mà ta lại có là trong 5 học sinh tham gia tiết mục múa có 3 học sinh tham gia cả hai tiết mục. Vậy số học sinh chỉ tham gia tiết mục múa là số học sinh chỉ tham gia tiết mục múa nào? Là mấy đây? Là mình lấy 5 học sinh tham gia tiết mục múa, 3 học sinh tham gia cả hai tiết mục. Như vậy mình lấy 5 trừ 3 là bằng 2 học sinh
chỉ tham gia tiết mục múa thôi. Ở trong đây mình có 8 học sinh, như vậy số học sinh tham gia tiết mục hát, rồi có bao nhiêu học sinh tham gia tiết mục hát nè? Vậy số học sinh tham gia tiết mục hát là tiết mục là bao nhiêu? Mình lấy 8 mình trừ đi 2 bằng 6 học sinh. Như vậy cái bài học đầu đến đây đã hết rồi các em. Và bài sau, hôm sau mình sẽ làm bài tập cuối chương 1 nha. Bài cuối chương 1 này thì cũng khoảng 8 bài thì mình làm trong một clip. Và bài học của chúng ta đến đây là kết thúc rồi các em. Thầy xin chào tạm biệt tất cả các em.